Dạ vâng, em Khánh Trợ Ô tô Cũ Hiên xin được kính chào toàn thể quý vị chị bạn. Rất vui mừng được gặp lại quý vị chị bạn trong một bài đánh giá chi tiết về mẫu xe vừa cập bến bên chợ ô tô Cũ Hiên chúng em. Một em Hyundai Accent. Em đăng ký và sản xuất năm 2019, tư nhân chính chủ biển Hưng Yên. Em mang biển kiểm soát 89A 18270. Em được mang sơn si màu cà phê, cực kỳ là một màu cực kỳ là đẹp nhé. Em này là phiên bản đủ số sàn. Đây là trang bị này, la răng đúc 4 bánh, phanh ABS, gương kính chỉnh điện, gương kính cụp xòe, xi nhan tem trên gương, túi khí an toàn cho người lái và người ngồi bên cạnh. Cảm biến nùi, cam nùi. Đấy, đèn gầm và đèn pha đều là đèn bi projector siêu sáng, giải đèn nép, nhận diện sương mù và nhận diện ban ngày tự động nhá, quý vị nhá. Một chiếc xe phải nói là rất là đẹp, tư nhân chính chủ sử dụng cực kỳ là giữ gìn, đi cực kỳ là êm và trầm chắc nhá. Em nó mang khối động cơ 1.4 lít, đi cực kỳ là tiết kiệm nhiên liệu và vận hành là cực kỳ là bền bỉ nhá, quý vị nhá. Bây giờ em Khánh sẽ quay chi tiết từng chi tiết một cho quý vị bạn xem. Với tầm giá tiền bên em đang chào bán chỉ có hơn 400 một xíu thôi nhá, quý vị nhá. Đấy, 405 triệu. Đấy, và bên em đang hỗ trợ trả góp cho em này, nên quý vị chỉ cần có khoảng hơn 100 triệu một chút thôi là đã sở hữu được em nó về đi tránh mưa, tránh nắng, tránh dịch Covid-19 rồi nhá, quý vị nhá. Đây, quý vị chị bạn có thể nhìn thấy này, cụm đèn pha của em nó này. Đấy, cụm đèn pha này, nhìn đèn pha rector rất là sáng nha quý vị nhá, rất là đẹp. Giải nép sương mù này, đấy vào ngày này. Đấy, đèn gầm này quý vị nhá. Đấy, mặt ca lăng thể thao. Nhìn quý vị anh chị nhìn có thể thấy này, mặt ca lăng thể thao rất là đẹp nhá quý vị nhá. Đấy, màu cà phê cực kỳ là bền màu và cực kỳ là đẹp nhá quý vị nhá. Đấy, em quay cho quý vị anh chị nhìn này, la răng của nó này. Đấy, la răng đá chấu rất là đẹp luôn. Gầm bệ của em nó này, gầm bệ còn sáng quắc luôn quý vị nhá, chưa hề có một hiện tượng gì gọi là gì xét hay mục một cả, rất là đẹp luôn quý vị ạ. Đấy, đây quý vị chọn nhìn này, ốp này, ốp đèn này, tai đèn này, xi nhan trên gương này. Đấy, rất là đẹp luôn nhá quý vị nhá. Đấy, ốp gương rất là đẹp đây. Quay chỉ này. Em cam kết quý vị anh chị bạn nào máy móc keo chỉ zin đét đẹp luôn nhá quý vị nhá, chưa hề có một hiện từ gì gọi là mất keo chỉ hay mất ốc ngoáp gì cả quý vị nhá. Máy móc keo chỉ zin đét luôn, cam kết quý vị chọn luôn. Đấy, quý vị anh chị bạn nào mà kiểm tra thấy xe lỗi em tặng xe cho quý vị chọn nhá. Đấy, chiếc xe rất đẹp đấy, ốc bản đề đấy, chưa hề có một chút gì gọi là hiện tượng gọi là có cơ lên một lết chạm vào cả. Đây, chỉ cửa sau bên lái này. Đấy, rất là đẹp luôn quý vị nhá, zin đét luôn. Đây, chốt cửa này. Đấy, rất là sáng này, ghế da là ghế da cao cấp nhá. Đấy, rất đẹp, chủ xe cực kỳ yêu xe, trang bị cho em nó ghế da cao cấp luôn, đi ngồi cực kỳ là êm ái quý vị nhá, rất là mềm, rất là đẹp luôn quý vị. Đây là răng sau đây quý vị nhìn này. Đấy, máy móc keo chỉ zin đét luôn quý vị nhá, một chiếc xe rất là đẹp luôn. Giá thì cực kỳ là hợp lý, giá bên chào bán chỉ với giá này 305 triệu đồng, 405 triệu đồng. Em xin lỗi quý vị, hơi nhịu một chút đây. Đấy, quý vị anh chị nhìn tổng thể em nó này, từ trên đến dưới, từ dưới lên trên này, chưa hề có một vết xước sát gì nhá. Đây, đuôi xe của em nó này quý vị nhìn này. Đấy, còn rất là cân đối, rất là đẹp luôn, không hề có một chút gì gọi lệch lạc cả. Đây, cảm biến này, bốn mắt cảm biến của em nó này. Đấy, quý vị nhìn nhé. Em này là có hốc mở cốp rồi nhá. Đấy, cam lùi này quý vị nhìn này. Đấy, cam lùi theo xe luôn. Đây, đấy, quý vị nhìn này. Đấy, chỉ của em nó này, chưa hề mất một phân keo chỉ nào nhá. Đây, ốc bản này này. Đấy, chưa hề có chút gì gọi chạm lên một lết cả, rất là đẹp luôn quý vị ạ. Đấy, đây ốc bản này đây, ốc bản này đây, chỉ đây quý vị nhìn này. Đấy, cam kết với quý vị luôn, nó móc keo chỉ gầm bệ zin đét đẹp luôn. Đây, cốp này quý vị nhìn này. Đấy, rất là mới, rất là đẹp nhé. Đấy, đây, ốc cốp này, ốc bản này. Đấy, hốc cốp này còn sáng quắc luôn nha quý vị nhé, chưa hề có một hiện tượng gì gọi là hoen rỉ hay mục mọt gì cả nhá quý vị nhé, rất là đẹp luôn. Đấy, quý vị nhìn này. Đấy, rất là đẹp luôn. Đây, bên phụ của em nó đây, từ đầu đến cuối chưa có một vết xước sát gì cả nhá quý vị nhé, rất là đẹp luôn. Đấy, đây lốp đa răng sau bên phụ này quý vị nhìn này. Đấy, cái lốp này quý vị nhìn này. Đấy, rất là đẹp luôn quý vị nhá, quá đẹp luôn quý vị ạ. Đấy, rất đẹp luôn quý vị nhá. Đây, Bắc Ly rất là mới quý vị ạ. Đây, chỉ này quý vị nhìn này, chỉ của nó còn rất là đẹp luôn, thật quá đẹp luôn nhá quý vị nhé.
Chỉ cửa sau bên phụ của em nó này. Đây. Ốc bản lề bên cửa sau bên phụ này, quý vị này. Đấy. Mọi thứ còn rất là mới, rất là đẹp luôn. Tổng thể xe quý vị này. Tắp lô rất là đẹp luôn nhá, cực kỳ đẹp luôn. Tắp ly chỉ cửa trước bên phụ. Đấy, quý vị chạm có thể nhìn thấy này. Đấy, rất là đẹp luôn. Xe đó là rất là đẹp. Tắp lô rất đẹp luôn quý vị ạ. Ốc gương này chưa hề có một vết xước sát gì cả. Đấy. Một chiếc xe phải nói là cực kỳ đẹp, siêu lướt luôn nữa quý vị nhá, rất là đẹp luôn. Đây. Quá đẹp luôn quý vị ạ. Đấy, một chiếc xe rất là đẹp nhá, của lốp của em nó còn sáng quắc luôn. Đây đèn pha bên phụ này quý vị nhìn này. Đấy. Rất đẹp, một chiếc xe thể thao rất là đẹp luôn nha quý vị nhá. Đấy, bây giờ em Khánh xin mời quý vị bạn cùng vào bên trong và để lổ máy lên kiểm tra các chức năng bên trong của nó xem nó hoạt động nào nhá. Xin mời quý vị anh chị bạn cùng vào bên trong với em Khánh ạ. Dạ vâng, thì bây giờ em Khánh đã đi vào bên trong em Hyundai Accent đăng ký và sản xuất năm 2019, tư nhân chính chủ, biển Hưng Yên rồi. Em này là cuối 2019 nên em đã trang bị cửa gió điều hòa phía sau này quý vị nhìn này. Đấy. Được trang bị cửa gió điều hòa phía sau rồi. Đấy. Đầu 2019 thì không có nha quý vị nhá, cuối 2019 mới có. Em Khánh sẽ đề lổ nó lên. Đây, em là bản đủ nên được trang bị đề lổ start top rồi. Đấy, để cái nổ ngay quý vị nhá. Đấy, rất là đẹp luôn. Đấy, xe đi mới được có hơn 4 vạn này. Điều hòa bật lên cho nó mát này, em nóng quá rồi. Ok, bật số 1 thôi. Đấy, quý vị phải ngắm thấy này, rất đẹp luôn nhá, mọi thứ còn rất là đẹp này. Đấy, em quay nhanh tí hôm tối xe vừa về, em vừa mới rửa qua xíu thôi. Đấy, mọi thứ còn rất là đẹp nhá. Để kiểm tra chức năng này, em này bản đủ này nên này có chế độ này tăng giảm độ sáng của mặt táp lô này nhìn nhá. Đấy, tăng lên mắt giảm xuống này. Đấy, để mình đi buổi tối mình có thể chỉnh giảm được. Đấy, chế độ chống trơn trượt này. Đấy, bật lên này. Đấy, rất là ok nhá quý vị nhá. Phím còi vô lăng quá đẹp luôn quý vị ạ. Đấy, gương kính chỉnh điện, gương kính cụp xòe này quý vị nhá. Đấy, em sẽ chỉnh cho quý vị anh chị bạn nhìn này. Ok, quá là ok nhá. Đấy. Đấy, rất ok nha quý vị nhá. Gương kính chỉnh điện này, lên này, xuống này, ra này, vào này, ra này. Đấy, quá là ok nha quý vị nhá, rất đẹp, một chiếc xe phải nói là rất là đẹp. Bên phụ này, xuống này, lên này, trời tối đâm ra là em quay nó không được đẹp cho lắm quý vị nhé, mà không sao, em nghĩ là rất là ok. Đấy, rồi ok, rồi tập đi rất là đẹp luôn. Lên hạ kính xem nào. Ok, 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 ok. Rồi bây giờ kiểm tra đến còi đèn xi nhan. Rồi, rất là ok nhá quý vị nhá. Đây này quý vị nhìn này, em nó là bản đủ lên trang bị này. Đấy, đàm thoại rảnh tay này, mo này. Đấy, volume tăng giảm này, chuyển bài này, điện thoại này. Kết thúc này, văn bản rồi này, rất nhiều phím chức năng được tích hợp trên vô lăng rồi quý vị nhá. Chiếc xe rất đẹp đây. Đấy, định vị GPS trên xe luôn quý vị ạ. Đấy, rất là đẹp luôn nhá. Buổi tối nên em quay không được, mọi thứ đều rất là đẹp quý vị này, buổi số này rất là đẹp luôn nhá quý vị nhá. Đấy, bây giờ em xin mời quý vị anh chị bạn cùng đi thử với em Khánh một chút để kiểm tra xem gầm bệ của em nó ra sao nhá quý vị nhá. Em nghĩ là không có gì phải chê trách về em nó đâu. Đấy, em thắt dây là thế thôi. Nào, let's go nhá. Xin mời quý vị bạn. Gầm bệ thì không phải nghĩ là quý vị bạn ạ, quá là chắc chắn rồi. Đấy, em nó có chế độ tự chốt cửa vào, đi được khoảng 20 cây thì sẽ chốt cửa. Em đi một xíu thôi vì trời nó khá tối rồi. Em quay nhanh cho quý vị bạn xem. Gầm bè
của em nó thì quý vị chị bạn hoàn toàn yên tâm về gầm bệ của em nó nhá. Bây giờ em Khánh xin mời quý vị chị bạn cùng ra bên ngoài với em Khánh kiểm tra máy móc của em nó xem em nó hoạt động nào nhá quý vị bạn nhá. Có như em Khánh cam kết nhá. Em xin mời quý vị chị bạn cùng ra bên ngoài với em Khánh nhá. Dạ vâng, và trên màn ảnh nhỏ của quý vị chị bạn đây là toàn bộ khối động cơ của em Hyundai Accent đăng ký và sản xuất năm 2019, tư nhân chính chủ về Hưng Yên. Em Khánh xin tiến sát lại gần cho quý vị bạn cùng ngắm em nó nhá. Đây em nó đang hoạt động đây, điều hòa cũng đang bật. Đấy, quý vị bạn có thể nhìn thấy này. Đấy, máy hoạt động này, cực kỳ là êm luôn nhá, êm kít thịt luôn nha quý vị bạn nhá. 2019 thì không còn gì để nói quý vị bạn như này. Tất cả các dấu chấm sơn cassette còn nhà sản xuất còn nguyên nhá. Đây em cho quý vị ngắm này, chỉ của em nó này. Đấy, chỉ này, chỉ lắp cáp bù của em nó này, chưa mất một phân nào luôn nha quý vị bạn nhá. Đấy, rất là đẹp luôn quý vị bạn ạ. Đấy, quý vị bạn nhìn nhá. Ốc bản lề này. Rồi, ok. Đấy, em chị nhìn này, rất là đẹp luôn. Đây ốc bản lề đây, chưa có một hiện tượng gì gọi là chạm cờ lên một lết nhá quý vị bạn nhá. Đấy, nó đang hoạt động, các chị phải nhìn thấy nghe thế này, không hề có một tiếng động gì lạ nhá, cực kỳ là êm luôn, rất là êm luôn nha quý bạn nhá. Đây, cái chuột máy này còn nguyên chấm sơn của nhà cassette nhà sản xuất này. Đấy. Đấy, rất nhiều chấm sơn còn nguyên, chưa có một chút gì là động chạm lên một lết cả quý bạn nhá. Đấy, một chiếc xe của nó là zin đen đẹp luôn quý bạn ạ, rất đẹp luôn. Đấy, mọi thứ còn rất là mới này, cam kết quý bạn này, keo chỉ zin đen luôn. Chưa có một chút gì gọi là mất keo mất chỉ cả quý bạn nhé, rất là đẹp luôn. Đây, tất cả còn nguyên, tất cả còn nguyên nha quý bạn nhé. Cái xe rất là đẹp luôn quý bạn ạ, một cái xe rất đẹp. Đấy. Dạ vâng, thì vừa rồi em Khánh đã đi quay và báo giá chi tiết từ trong ra bên ngoài em Hyundai Accent đăng ký và sản xuất năm 2019, tư nhân chính chủ về Hưng Yên. Quý vị anh chị bạn có yêu thích em nó thì nhấc điện thoại lên, gọi điện thoại trực tiếp cho em Khánh có số điện thoại 0814 969669, hoặc là bút chút thời gian và Ngọc đến trực tiếp tại cửa hàng tại phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên để có thể lái thử và trải nghiệm hoàn toàn miễn phí em nói nhá. Thì em xin kết thúc video ở đây. Cảm ơn quý vị chị bạn đã theo dõi video của em. Quý vị anh chị bạn xem video của em thì xin cho một like, một chia sẻ, đăng ký kênh để em thể gửi thêm thật là nhiều người những cái mẫu xe cực kỳ chất lượng nha quý vị bạn nhá. Em xin chào và hẹn gặp lại quý vị chị bạn ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.